Đây là nền văn minh ngoài hành tinh vô cùng phát triển. Chúng ngang ngược xuyên qua vũ trụ, chuyên nhằm vào các hành tinh có nguồn tài nguyên dồi dào, sau đó rút sạch không còn gì, nhằm để bành trướng thế lực của mình. 20 năm trước, bọn từng phái tàu tiên phong đến trái đất. Kết quả con người giành chiến thắng. Con người tận dụng kỹ thuật người ngoài hành tinh để lại tạo ra hệ thống phòng ngự tiên tiến, đồng thời xây dựng nhiều căn cứ phòng ngự trong hệ mặt trời. Nhưng vào hôm nay, tù binh ngoài hành tinh bị nhốt trong khu 51 bỗng trở nên phấn khích lạ thường. 20 năm nay, hiện tượng này chưa từng xảy ra. Adam nhận được lệnh lập tức đến Trung Phi tìm hiểu. Ở đây có một phi thuyền ngoài hành tinh duy nhất hạ cánh vào 20 năm trước. Phía dưới phi thuyền có một vết tích do máy khoan để lại. Sau khi vào bên trong khoang tàu, Adam phát hiện hệ thống tự khởi động, đồng thời gửi tín hiệu cầu cứu lên hệ mặt trời. Cũng có nghĩa là vị trí của trái đất đã bị bại lộ. Những người dân từng tiếp xúc với người ngoài hành tinh đều xuất hiện một ký hiệu hình tròn trong não. Đồng thời lúc này, trên bầu trời ở căn cứ mặt trăng, một lốc xoáy xuất hiện không báo trước. Căn cứ lập tức khởi động cảnh báo đỏ. Ngay sau đó, một phi thuyền hình cầu chậm chậm xuất hiện từ trung tâm lốc xoáy. Nó tương tự như ký hiệu hình tròn. Adam cho rằng thiết kế và kỹ thuật của phi thuyền này hoàn toàn khác với văn minh ngoài hành tinh từng tấn công trái đất. Với bài học lần trước, lãnh đạo các nước đều đồng ý tấn công trước. Hạ chúng đi, tướng quân. Thiết bị hình cầu bị bắn hạ thành công, rơi xuống vết lõm trên mặt trăng. Không phát hiện sự sống nào, Adam mặc kệ cấp trên phản đối, đi theo đội thăm dò đến hiện trường rơi vỡ. Ở đây, bọn họ phát hiện một động cơ có chứa quả cầu màu trắng. Adam định đem nó về khu 51, nhưng ngay lúc này, một phi thuyền ngoài hành tinh khổng lồ chậm chậm tiến đến. Đường kính của nó là 4.800 cây số, kích thước to hơn gấp 10 lần vào 20 năm trước. Động cơ lớn mạnh làm chấn động cả mặt trăng. Ngay tức thời, mặt trăng nổi gió lốc, thiên thạch rơi xuống. Đúng lúc nguy cấp, Jack và mọi người tóm được động cơ. Nhưng tàu con thoi bỗng mất kiểm soát, căn cứ lập tức khởi động pháo cực quang phản kích. Nhưng phi thuyền ngoài hành tinh có khiên chắn chắc chắn. Vũ khí con người không nhằm nhò gì. Khi phi thuyền ngoài hành tinh tập kết năng lượng xong lập tức khởi động vũ khí hạng nặng. Sau đó phá hủy hệ thống phòng ngự châu Thái. Văn minh ngoài hành tinh lớn mạnh như vậy, con người không phải là đối thủ của họ. May mà Adam và mọi người trốn phía dưới phi thuyền tạm thời an toàn. Nhưng trái đất không may mắn như vậy. Nơi phi thuyền lướt qua, lập tức hóa thành tro tàn. Jack và mọi người mượn khe hở lực dẫn của lốc xoáy, thoát khỏi nguy hiểm thành công. Cuối cùng phi thuyền dính chặt lấy trái đất, bao phủ cả Đại Tây Dương. Bờ Đông Hải bị tàn phá nghiêm trọng. Tổng thống thấy vậy lập tức đến căn cứ, tự nhốt mình vào phòng thí nghiệm, nói chuyện trực tiếp với người ngoài hành tinh. Bà ấy đến rồi. Sau khi nhìn thấy ký tự hình tròn, người ngoài hành tinh trở nên kích động. Đúng lúc nước sôi, Dylan rút 2 con dao đâm mặt vào lưng người ngoài hành tinh. Đồng thời lúc này, người ngoài hành tinh lợi dụng máy khoan, bắt đầu khoan xuống đáy biển. Đường kính lỗ khoan 1,6 cây số. Adam nhận ra mục tiêu của người ngoài hành tinh là tâm trái đất dưới lòng biển. Một khi tâm trái đất bị phá hoại, từ trường lập tức biến mất. Đến lúc đó, bầu khí quyển bốc hơi, mọi sinh mạng trên trái đất bị hủy diệt. Có điều, Adam suy đoán nếu phi thuyền có kết cấu tổ ong, vậy ở trung tâm nhất định có ong chúa. Chỉ cần tiêu diệt ong chúa, tương đương với tiêu diệt toàn bộ người ngoài hành tinh. Bọn họ định sử dụng phi cơ ném bom để tiêu diệt ong chúa. Thời gian gấp rút, mọi phi công đều đợi lệnh xuất phát, quyết chiến một trận sống còn với người ngoài hành tinh. Đối diện với tấn công mãnh liệt của kẻ thù, vô số chiến cơ lần lượt rơi vỡ. Dylan lập tức chỉ huy hạm đội điều chỉnh đội hình. Sau đó toàn thể lao xuống phía dưới. Bọn họ buộc phải bảo đảm cho đội ném bom đi vào trong tàu mẹ ngoài hành tinh thuận lợi. Nhưng vào lúc này, chiến cơ đàn ong dày đặc tấn công bọn họ. Sau một hồi giao đấu kịch liệt, tiểu đội ném bom mượn lỗ hổng phía bên phi thuyền đi vào bên trong tàu mẹ ngoài hành tinh thành công. Nhưng bọn họ không biết là đây là bẫy của người ngoài hành tinh. Mọi động cơ lập tức xảy ra sự cố. Bọn họ sử dụng kỹ thuật tiên tiến đóng băng hết mọi đạn hạt nhân. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Dylan cược một ván. Anh xin tổng bộ khởi động đạn hạt nhân. Nhưng bọn họ đã đánh giá thấp năng lực phòng ngự của người ngoài hành tinh. Uy lực của đạn hạt nhân lập tức bị năng lượng ức chế. Hy vọng cuối cùng chỉ còn lại thiết bị hình cầu này. Tiến sĩ lập tức cầm máy cắt, quyết đoán cắt nó ra. Nhưng cửa sắt kiên cố vẫn không nhúc nhích. Hết cách, tiến sĩ cầm pháo cực quang của 20 năm trước. Cửa sắt quả nhiên bị cắt ra. Một khối cầu màu trắng xuất hiện. Nó có thể nói chuyện. Thì ra vào hàng nghìn năm trước, kẻ hủy diệt dùng cùng một cách thức tiêu hủy hành tinh của bọn họ. Là người sống sót duy nhất, quả cầu trắng có kết tinh kỹ thuật của cả nền văn minh, có thể chế tạo vũ khí tối mật đánh bại kẻ hủy diệt. Có điều thời gian còn lại không nhiều, vì lúc nãy được kích hoạt, ong chúa đã dò thám được vị trí của nó. Hơn nữa đang trên đường đến đây, mọi người sợ hãi tròn xoe mắt. Chỉ có Adam bình tĩnh nghĩ ra một kế sách. Ông ấy định giấu quả cầu trắng ở trong phòng cách ly, sau đó lắp thiết bị phát tín hiệu lên trên động cơ bắn đạn hạt nhân, rồi dụ ong chúa đến nơi không người. Một khi nó lại gần động cơ, liền sử dụng khiên chắn bắn ra đạn hạt nhân. Như vậy vừa có thể tiêu diệt ong chúa, căn cứ cũng không bị tổn hại. Nhưng có một vấn đề là do vệ tinh đã bị bọn họ phá hoại, cho nên phải thao tác thủ công. Đây chẳng khác gì tự sát, nhưng trước vận mệnh của con người, cá nhân hy sinh đã là gì? Cựu tổng thống Whitmore mặc trang phục, ông nói rằng mình là người phù hợp nhất. Ông tự mình ra trận giống 20 năm trước, trở thành anh hùng mọi người không bao giờ quên. Phi công tỉnh lại, phát hiện xung quanh toàn là chiến hỏa.
khắp nơi là bóng dáng người ngoài hành tinh. Anh ấy nhanh chóng tháo dù, chìm xuống nước, nhịn thở 3 phút mới thoát được khỏi người ngoài hành tinh. Trong phi thuyền ngoài hành tinh rộng lớn có hệ thống sinh thái hoàn hảo. Sau đó, bọn họ xâm nhập vào khu vực trung tâm. Bọn họ định trộm chiến cơ ngoài hành tinh. Jack để đánh lạc hướng kẻ thù, đã chủ động chào hỏi người ngoài hành tinh. Xin hỏi, ở dưới này. Còn tiện tay để lại bằng chứng đã ở đây. Hành động này đã chọc giận bọn họ. Nên chạy thôi. Đúng lúc đó, Dylan khởi động chiến cơ thành công, kịp thời giúp Jack thoát nạn. Sau một hồi rượt đuổi gắt gao, bọn họ thoát ra ngoài thành công. Nhưng căn cứ lúc này đang đối diện với sự tấn công của ong chúa. Đây sẽ là cuộc chiến chung cuộc của nền văn minh loài người, hỡi người dân. Cho dù quốc tịch, màu da hay tín ngưỡng khác nhau, tôi mong mọi người hãy cầu nguyện cho chúng tôi. Cho dù chúng ta có khác biệt, chúng ta đều là cùng một chủng tộc. Hàng nghìn chiến cơ như ong vỡ tổ, vũ khí hạng nặng cộng thêm khiên chắn kiên cố. Con người không kịp trở tay. Có điều, Whitmore đã xuất phát. Kiên trì thêm nữa là có thể chiến thắng. Patricia cũng đi theo sau, tự mình bảo vệ khoang tàu cho bố. Dưới sự yểm hộ của con gái, ông tiến vào tàu mẹ của ong chúa thành công. Sau đó Adam khởi động khiên chắn. Ông không hề do dự khởi động đạn hạt nhân. Nhưng vừa định ăn mừng, pháo đài rơi xuống, người ngoài hành tinh vẫn còn chiến đấu, chứng tỏ nó không hề bị phá hủy. Thưa ngài, điều này có bình thường không? Chúa ơi, bà ấy có khiên bảo vệ. Ong chúa chậm chậm đứng dậy từ đống nổ nát. Vũ khí không thể tấn công lên lớp khiên bảo vệ. Ong chúa chỉ cần vung nhẹ đã có thể hủy diệt chiến cơ. Adam lái xe buýt chạy bạt mạng dưới chân ong chúa. Nhìn thấy Adam gặp nguy hiểm, Patricia tăng cường tấn công, tập trung hỏa lực tấn công lên mặt ong chúa, coi như phá vỡ khiên bảo vệ của bà ta. Nhưng chiến cơ của cô bị xúc tu đánh trúng. Patricia quay vài vòng trên không trung. May mắn cô nhanh tay kịp thời khởi động ghế bật. Nhưng vẫn chưa xong, ong chúa xông lại phía cô. Trong lúc nước sôi lửa bỏng, Jack kịp thời xuất hiện. Anh phối hợp với Dylan, tập trung hỏa lực tiêu hủy vũ khí của ong chúa. Sau đó ong chúa phát ra tín hiệu, vô số chiến cơ tập trung lại hình thành khiên bảo vệ. Bọn chúng lại gần căn cứ. Ong chúa trèo lên đỉnh, một cú phá vỡ bê tông cốt thép, thành công lấy được khối cầu màu trắng. Đúng lúc đó, Angela Baby nhanh chóng khởi động hệ thống. Mọi người bước vào hình thức phản ứng nhiệt hạch, lập tức phá vỡ đội hình của kẻ địch. Đồng thời lúc này, Dylan phát hiện nhược điểm của ong chúa nằm ở xúc tu trên lưng của bà ta. Mọi người tập trung hỏa lực tấn công mãnh liệt vào xúc tu. Khi mọi người tiêu hao nhiên liệu, ong chúa cũng dần thoi thóp. Bà ta thoát khỏi lớp vỏ, cuối cùng gục xuống sa mạc. Ong chúa chết đi khiến tất cả người ngoài hành tinh mất năng lực chiến đấu. Máy khoan trên Đại Tây Dương cũng dừng lại. Con người giành chiến thắng lần nữa. Còn khối cầu màu trắng không hề hấn gì. Có sự giúp đỡ của nó, khoa học kỹ thuật của con người lần nữa được cải tiến. Ở tương lai không xa, con người sẽ thực hiện được kỹ thuật xuyên qua các hành tinh, tấn công trực tiếp hang ổ của kẻ hủy diệt, đuổi chúng về nhà. Lúc nào xuất phát? Chúng ta hãy đá đít bọn người ngoài hành tinh này ra khỏi đây.